Em vào sửa cho anh cái xe với. Xe của anh bây giờ là nó đang bị xịt mấy quả lốp với cả nó không có điện. Thế em vào luôn cho anh nhá. Anh vừa gọi. Vâng, thế đâu xe sao hả anh? Xe em xem cho anh cái xe anh để mấy tháng rồi, nó giờ anh đang muốn đem đi làm thì nó lại không nổ, với cả giờ lốp bị xịt mất mấy quả. Đấy em xem xong em sửa cho anh thôi. Xe xịt lốp nè. Ừ. Để em kiểm tra nhé. Không có điện. Cái này anh cất lâu chưa? Anh để cũng thời gian dài rồi em ạ. Giờ mới cần dùng đến à? Anh ơi, khả năng là nó hỏng bình nồi. Thì để em kiểm tra. Em xem em sửa cho anh. Với cả là nó có mấy quả lốp này là nó hỏng rồi đấy, thì em xem em thay lại cho anh nhá. Nhưng mà là không cần thay mới đâu nhá. Vâng. Thay lốp cũ cũng được. Thế em lấy lốp bãi cho nhá. Với cả tiện là em về em bảo dưỡng, với cả em sơn sửa lại cho anh cho nó mới nhá. Vâng, thế thì bây giờ trước tiên là em sẽ làm cho nó nổ đã, xong là em mới đánh được về xưởng. Rồi. Xưởng xong là em bảo dưỡng rồi làm mới cho anh nhá. Khi nào xong thì em lại đánh vào. Rồi. Thế em cứ làm hộ anh nhá. Vâng. Thế giờ anh bận gì thì anh cứ đi nhá. Em cứ làm nhá, anh đi đây. Vâng. Alo anh ạ. Vâng, anh ơi, anh ship cho em 4 bánh của xe Daewoo 7 tạ vào với một cái bình dưới nhé. Vâng. Rồi anh mang luôn cho em đi. Vâng.
4 quả bánh xe Daewoo với cả một cái bình nữa. Vâng, anh mang luôn cho em nhá. Vâng, em cho anh. Anh dựa luôn đây cho em. Rồi em hết bao tiền để em chuyển khoản nhá. Vâng, anh lấy nhá.
Các bạn ơi, chiếc chế này đã bị rơi mất cụm chỉnh gió tự động và bây giờ mình sẽ thay chế mới nha.
buji cũng đã bị hỏng rồi, giờ mình sẽ thay cái mới nha.
Xin chào các bạn, video của mình đến đây là kết thúc. Hẹn các bạn ở video sau nha. Bye bye.